Không. Thế rồi. Đấy. Đang diễn một đoạn đó. Còn chưa. Sướng chưa? Rồi. Không cần găng tay nữa gì. Củ này chắc vẫn lấy được nhiều cô nhỉ? Nghĩa là mình ăn được củ nào mình lấy, còn củ nào không ăn được mình lấy cái cuốc cào phân một củ ra đã, xong rồi đi tay mình nhổ. Được như cái dây đầu tiên nhỉ? Dây này cũng được. Có cần lại không? Ảnh hưởng gì đến gì không? Không. Cái dây mà bị chết là thối đi ạ. Thối. Là đấy cái hùn nó là hùn red, hùn chết. Riêng vào nó tê phải Ui, to chưa?
เชื่อvàng ương bún củ ui thấy biết à biết không ngay của ngay đi rồi ơi
ตี
7 cái kia